1001 bức thư viết cho tương lai. Phần 8. Nơi làm việc là để đấu tranh thực hiện ước mơ. Bạn vẫn còn nghĩ như cậu học trò nhỏ ngày nào tranh đua đứng đầu toàn khóa. Đừng ngốc nữa. Đây là thế giới chỉ có thành tích đội nhóm, không có chỗ thành tích cá nhân đâu. Thực tế là vậy, nên cũng không có cái gọi là đứng đầu bảng. Từ bỏ những công việc làm một mình sẽ khiến cuộc sống của bạn từ hai màu trắng đen trở nên mới mẻ đầy màu sắc. Danh thiếp là để giúp người khác có thể nhớ rằng trên thế giới này còn có nhân vật là bạn đây. Khi người khác muốn dùng mối quan hệ trực tiếp với bạn làm chiếc phao cứu sinh, tấm danh thiếp của bạn chính là một đầu mối quan trọng. Trên thực tế, trong kế hoạch ngàn vạn lần đừng bao giờ bất cẩn. Nếu bạn được thăng chức lên làm quản lý, thì đó là biểu hiện của việc bạn chính là tiền bối đức cao vọng trọng, chứ không giống như một người được chuyển tới một bộ phận cốt lõi thông thường. Làm quản lý cũng cần có cảm giác an toàn. Mỗi người đều có điểm yếu riêng. Những người thích bàn tán, công kích về những mặt yếu kém của quản lý chắc chắn sẽ chẳng có tiền đồ gì trong tương lai. Trong cộng đồng, điều đáng đề cao nhất trong mỗi người chính là ai cũng là người chiến thắng, bởi vì thành quả của chiến thắng đều phụ thuộc vào mỗi cá nhân. Nếu như bạn mong muốn được người khác vươn tay giúp đỡ khi bản thân đang trong cảnh khốn khó, cách tốt nhất chính là thường xuyên làm nhiều thêm vài chuyện để bồi đắp mối quan hệ. Hãy tận tâm làm việc. Công việc có lẽ không khiến tim bạn loạn nhịp như tình yêu, nhưng ít nhất có thể bảo đảm bạn có cơm ăn, có nhà ở. Còn tình yêu có thể sẽ không cho bạn điều đó. Vậy nên hãy nỗ lực tận tụy trong công việc. Đừng đánh giá quá cao năng lực bản thân trong nhóm, bởi đến khi bạn chọn lựa rời đi mới phát hiện không có bạn mặt trời vẫn mọc như thường. Đừng ăn không ngồi rồi, đừng đánh giá quá thấp chức vụ, cũng đừng thừa nước đục thả câu. Dù bạn cảm thấy thế nào đối với phần công việc đó, đối với công ty đó, có hài lòng hay không, cũng không được ung dung ăn không ngồi rồi. Nếu không, người thiệt chính là bạn. Lười biếng sẽ trở thành gánh nặng trên đường đời của bạn. Ai cũng sẽ có lần vô tình nước đục thả câu, nên xét về tình có thể tha thứ. Nhưng người thường xuyên cố ý đục nước thả câu thì sẽ hoàn toàn mất đi niềm tin nơi người khác. Người như vậy không thể có kết cục tốt. Chấp nhận tính cách của anh ta đi. Người có thể tiếp xúc với quỷ dữ, phần lớn đều có thể trở thành kẻ hơn người. Ví dụ như thầy trừ ma đó. Vĩnh viễn đừng bao giờ kết giao với những người vừa phức tạp lại chẳng mấy thân thiện với bạn. Họ tự chơi với thủ đoạn của họ được rồi. Tôi còn bận với công việc kinh doanh của mình. Đừng ở trước mặt mọi người nói xấu quản lý của bạn, nếu không bạn sẽ chẳng còn chốn dung thân. Kết quả chỉ có một đường nghỉ việc mà thôi. Nói xấu ai cũng được, nhưng hãy nhớ tốt nhất là không nên làm vậy. Nói xấu làm tổn thương cái tôi cá nhân người khác, và nó cũng khiến rất nhiều người đã tự đào mồ chôn mình rồi. Người nào nhắm tới một ngành nghề khác sẽ phải bổ sung rất nhiều kiến thức mới. Hãy nhớ rằng phải dùng thái độ ham học hỏi của mình để bổ sung thêm kiến thức, khiêm tốn tham khảo mới nhận được lợi ích. Có người mất cả một đời mới có thể hiểu ra vấn đề, nhưng có thể khi bạn khiêm tốn học hỏi, chỉ mất vài giây đã có thể học được rồi. Khiêm tốn học hỏi, từ từ tiến bộ, tích góp nguồn lực, tại sao không cơ chứ? Trong công việc, bạn phải làm cho thật ấn tượng. Có bao nhiêu công phu phải vận dụng cho bằng hết. Nhưng có những việc rất khó để trở nên nổi bật, cho nên khi lựa chọn công việc phải thật chú tâm, cân nhắc thật kỹ lợi hại vốn có của công việc đó.
Trước khi thốt ra chữ không, hãy sửa thành đây là thời điểm cần thiết. Tôi tận lực rồi, tôi không chắc chắn. Sau khi quyết định, tôi sẽ gọi điện lại cho bạn. Đừng kén chọn, cũng đừng đặt kỳ vọng quá cao nơi người khác. Nên nhìn vào điểm mạnh của họ chứ không nên quan trọng hóa hành động của người khác. Thế giới này không hoàn hảo, có thể còn thiếu đi sự công bằng. Vì vậy phải tự nói với bản thân, mình cố gắng rồi, có thể còn tốt hơn nữa. Nhưng nếu không tốt, cũng không phải là mình đã sai. Bạn phải hiểu định nghĩa của từ trách nhiệm. Trách nhiệm là công việc bạn bắt buộc phải làm. Nhưng ở văn phòng, trách nhiệm không chỉ là việc bạn bắt buộc phải làm, mà còn là tất cả những công việc khác nữa. Phải hiểu rõ tăng ca cũng là một loại kỹ năng. Nếu trong thời gian bạn làm việc không tăng ca sẽ bị cho rằng bạn không đủ siêng năng. Nếu bạn vắng mặt trong thời gian làm việc, bạn sẽ bị cho là làm việc kém hiệu quả và chẳng còn cách nào khác lại phải tăng ca. Trước khi nói chuyện phải cân nhắc 3 điều: tìm cách để biểu đạt ý kiến của mình, giữ vững thái độ hòa khí khi nói chuyện với người khác và kiểm soát tâm trạng của bản thân. Bạn cần hiểu được định lý bát quái. Trở thành bạn thân với đồng nghiệp có địa vị cao thì tất cả những điểm yếu và bí mật của bạn đều sẽ được công khai trong công ty. Trở thành bạn thân với một người có địa vị thấp hơn, tất cả mọi người đều hứng thú với điểm yếu và những bí mật riêng tư của bạn. Bạn cần phải hiểu ý nghĩa bí mật của sự tồn tại. Nếu có một bí mật gì đó, mục đích tồn tại của nó là để người khác biết. Nếu như một bí mật mà có người biết, bạn phải giả vờ nói rằng không biết. Giống như vậy, nếu một bí mật mà tất cả mọi người đều nói không biết, như vậy có thể suy ra tất cả mọi người đều biết hết rồi. Tình trạng mông lung khiến bạn bị người ta nghĩ rằng bạn không có chủ kiến. Không mông lung rối rắm thì họ lại nghĩ bạn khó kết giao. Khó khăn lắm mới có cơ hội được hồ đồ lộn xộn. Đến lúc nào mới đạt trình độ không hồ đồ nữa chứ? Chủ nghĩa tập thể là một loại chọn lựa. Nếu như bạn không ủng hộ quyết định của phần lớn mọi người, ý kiến của bạn nhất định sẽ không được thông qua. Nếu bạn ủng hộ quyết định của đại đa số mọi người, sẽ giảm mất cơ hội thăng tiến lên vị trí cao hơn. Những người có năng lực luôn đứng ở phía đối nghịch với tập thể. Bạn phải biết cách đắp đập khơi ngòi. Nếu bạn không thừa nhận các bậc tiền bối, họ sẽ không cho bạn cơ hội thăng tiến. Nếu như thừa nhận các tiền bối thì những người đó lại được đề bạt trước tiên. Bạn càng không có cơ hội thăng tiến. Đắp đập khơi ngòi hoàn toàn có tác dụng là bởi trước đó có một ngày bạn đã chuẩn bị ngay trước mặt họ. Nhất định bạn phải có một nhóm nào đó. Cho dù làm việc gì cũng bị hạn chế, nhưng nếu không tham gia nhóm nào thì bạn sẽ trở thành kẻ thù của tất cả mọi người. Tham gia vào một nhóm sẽ trở thành kẻ thù của những nhóm còn lại. Tham gia vào 2 nhóm thì cũng như chẳng tham gia nhóm nào. Chỉ có bản tính của độc cô cầu bại mới có thể hoàn toàn tránh được sự quấy rầy của các nhóm. Loại người này thường chỉ có một nhóm, trong nhóm chỉ có một người. Bữa tiệc nào cũng cần tham gia hết. Nếu tham gia, bạn nói gì trong bữa tiệc đó cũng sẽ thành tin đồn. Nếu không tham gia, tin đồn liên quan đến bạn sẽ trở thành chủ đề của bữa tiệc đó. Khi bạn học hỏi rất nhiều những phong cách khác nhau để có thể hợp tác hiệu quả, lúc đó trong mắt ông chủ, bạn chính là một người cực kỳ có giá trị, đặc biệt là trong thời đại đa dạng hóa như hiện nay. Không có ai hoàn hảo, không ai là người mọi mặt đều xuất chúng. Mỗi người lại có năng lực và phong cách khác nhau. Chỉ có thể nhận biết giữa người với người ở nhiều điểm mạnh khác nhau.
Tài năng của bạn có thể được người có điểm mạnh hoàn toàn không giống bạn phát hiện ra, sau đó học hỏi lẫn nhau, biến thành điểm mạnh của họ thành của mình. Nếu bạn có thể tìm ra điểm mạnh của họ, rồi bù đắp cho những gì bản thân còn thiếu, hơn nữa, cùng hợp tác với họ trên phương diện trở thành một chuyên gia, bạn sẽ trở nên mạnh mẽ hơn và trở thành người đa tài. Nếu không cần một công việc, đa số mọi người sẽ không nói chuyện với chuyên gia giới thiệu việc làm. Thực tế, lúc này chưa cần thiết. Điều quan trọng không phải là bây giờ bạn như thế nào, mà là tương lai bạn sẽ ra sao. Cho dù công việc hiện tại của bạn cực kỳ ổn định, bạn cũng không gây hại gì tới mối quan hệ tốt đẹp đã có với họ. Đào giếng trước khi khát nước là đạo lý luôn đúng. Lần tiếp theo tìm việc, khi công ty cố vấn gọi điện cho bạn, cho dù công việc trước mắt bạn có hài lòng bao nhiêu đi nữa, cũng đừng vội vàng cúp máy ngay lập tức. Phải đặt mục tiêu trước khi tạo cho mình cơ hội. Chỉ khi giá trị và năng lực bản thân được những người quan trọng thừa nhận, bạn mới có khả năng giành được cơ hội. Phải biết mở rộng mối quan hệ, tập trung làm việc. Nếu bạn không làm tốt công việc của mình mà mỗi ngày chỉ tập trung vào cảm nhận của người khác, như vậy chắc chắn là bỏ rễ lấy ngọn rồi. Quan hệ chân tình là kiểu có thể chia sẻ với bạn đủ loại thông tin hữu ích và những hiểu biết trong công việc, hay trao đổi kinh nghiệm với nhau. Trên phương diện công việc thực tế có thể như là người trong nhóm giúp đỡ lẫn nhau. Đây chính là cách quản lý những mối liên hệ theo phương thức hiện đại, liên tục tích lũy, mở rộng các mối quan hệ, cuối cùng hình thành nên mối liên hệ tinh hoa nhất. Giống như câu nói, bạn là ai không quan trọng là người ở bên bạn là ai. Rất nhiều nhóm tinh anh đều tham gia vào một hệ thống truy cập cao để thuận tiện cho việc giao lưu trong công việc. Họ không tìm kiếm những mối quan hệ chất lượng nữa, mà tìm kiếm người thật sự chất lượng. Nếu không đạt tiêu chuẩn, rất khó để tham gia vào những đội nhóm này. Đây không phải nhóm để người sáng lập cố ý phô trương bản thân, mà thật ra họ dùng cách thức này để tránh những người có những biểu hiện kỳ lạ, những liên hệ trống rỗng hào nhoáng bên ngoài. Mối liên hệ như vậy thật ra chỉ là quan hệ giả tạo, nếu không chỉ lãng phí thời gian của mọi người, mà có lúc còn mang lại tác dụng phụ. Trong mối quan hệ đồng nghiệp, khó tránh khỏi cạnh tranh. Lúc này dùng cách từ chối sao cho phù hợp khá là quan trọng. Một người chỉ luôn từ chối người khác sẽ khiến mọi người đều bài xích, còn chỉ một câu thỏa hiệp với người khác không chỉ khiến bản thân phải chịu những ủy khuất, mà còn khiến người khác tin rằng bạn là một người quá hiền, năng lực thấp, không thể gánh vác việc lớn, mà lại dễ dàng bị người khác lợi dụng. Bởi vậy trong công việc nhất định phải chú ý nguyên tắc, khó tránh khỏi dính líu vào việc như gây ảnh hưởng tới lợi ích công ty, kéo bè kéo phái, hãm hại người khác, thì hãy đợi cho sự việc qua đi. Gặp những chuyện như vậy, phải chú ý bảo vệ quan điểm trung lập, tránh bị người khác lợi dụng. Trong môi trường văn minh này, mỗi người đều nên tôn trọng việc riêng của người khác. Rình mò việc riêng của người khác luôn bị người ta xem như một người thấp kém tầm thường, không được giáo dục đàng hoàng. Bởi vậy trong quan hệ với đồng nghiệp, phải biết giữ khoảng cách phù hợp, chú ý đừng tùy tiện xâm phạm vào lãnh địa của người khác, tránh bị đồng nghiệp ghét bỏ và không muốn kết giao với bạn. Nếu khi làm việc bạn thường bị ảnh hưởng bởi một chút chuyện không vui, không thể kiểm soát tâm trạng bản thân, có thể sẽ khiến bạn mắc phải sai lầm đáng sợ. Nếu như thấy món đồ khiến bản thân không vui, hay tâm tình gì cũng thể hiện rõ ra bên ngoài, như vậy sẽ khiến đồng nghiệp phản ứng lại với bạn thôi. Mỗi người đều có sở thích riêng, nên đối với người hay vật gì đó mà bản thân không thích, tốt nhất nên học cách tha thứ hoặc giữ im lặng. Sở thích của bản thân không nhất thiết phải giống với quan điểm của người khác. Nếu bạn thường dễ dàng thảo luận với người khác
về sở thích của mình, giống như bạn đồng ý để cho người khác ghét vậy. Sau lưng người khác, ai cũng có những toan tính đáng ghét. Toan tính với người khác cũng là hành động nguy hiểm bậc nhất trong công việc. Loại hành động này đều đem lại hậu quả. Dễ dàng gạt đồng nghiệp sang một bên thì càng dễ mất việc, thậm chí là thân bại danh liệt. Người làm ông chủ chắc chắn không mong những nhân viên của mình tự tàn sát lẫn nhau. Ông chủ chỉ hy vọng mỗi nhân viên đều thể hiện được điểm mạnh của bản thân, vì bản thân mà mang lại càng nhiều lợi nhuận hơn. Còn bài trừ lẫn nhau chỉ làm tăng xích mích nội bộ, khiến công ty chịu thiệt hại nặng nề. Đồng nghiệp xung quanh cũng ghét những người thích đâm bị thóc, chọc bị gạo, ngấm ngầm kéo bè, hay những người ngấm ngầm tấn công, bởi vì mỗi người đều hy vọng có một môi trường làm việc thoải mái và làm việc với những cộng sự có cùng sở thích. Giải quyết mối quan hệ kinh tế giữa đồng nghiệp sao cho tốt cũng rất quan trọng. Lúc bình thường cùng nhau đi ăn, tình huống giải quyết vấn đề kinh tế phát sinh có lẽ khá nhiều. Cách tốt nhất là theo hệ thống AA. Đương nhiên, tình huống đặc biệt là mượn tiền bạn bè cũng không có gì không được, nhưng phải nhớ cần mau chóng trả lại. Nếu bình thường có mượn tiền người khác, sẽ bị người ta nghĩ rằng mình là người không có kế hoạch gì cho cuộc sống hết, và rồi sẽ không tin bạn nữa. Nhớ rằng đừng dễ dàng thiếu nợ người khác dù chỉ 1 đồng, kể cả đó là một hành động mang tính nguyên tắc. Đương nhiên cũng không cần câu nệ quá làm gì. Khi được đồng nghiệp vui vẻ mời khách, đừng khăng khăng từ chối, đồng thời cũng cần nói câu chúc mừng nhiều một chút. Trong mối quan hệ trực tiếp nơi làm việc và giao tiếp tâm lý, có một loại kỹ năng kết giao đơn giản mà rất hiệu quả, đó chính là nụ cười. Nụ cười là một loại ngôn ngữ giao tiếp truyền cảm hứng đặc biệt. Nó không chỉ rút ngắn khoảng cách giữa bạn và đồng nghiệp mà còn truyền cảm dễ hiểu. Dù bản thân chúng ta luôn dựa vào những ấn tượng ban đầu mà đối xử với người khác, nhưng bản thân chúng ta lại luôn phát ra tín hiệu mắc lỗi. Nói cách khác, trong hoàn cảnh xã hội hay thương hội, dường như rất buồn tẻ, đầy lo lắng, ngại ngùng hay thù địch lẫn nhau, nhưng bản thân chúng ta thường không nhận thức được điều này. Rất nhiều người xuất phát chậm hơn người khác, nhưng chúng ta nên cố gắng nhiều hơn, để những người lần đầu gặp mặt chỉ cần vài giây đã thấy được con người chân thật của chúng ta. Bạn cảm thấy hoàn thành tốt nhiệm vụ trong công việc là đủ. Sai lầm, năng lực làm việc, hiệu quả làm việc hay là mức độ tin tưởng, thậm chí là bằng cấp học tập của bạn, tất cả không chỉ là mục tiêu, cũng không phải là chuyện quan trọng nhất. Cho dù bạn có là giáo viên, y tá, kế toán hay thư ký, vốn dĩ môi trường làm việc đã là do con người tạo thành. Mỗi người có một khía cạnh quan tâm khác nhau và thứ tự ưu tiên khác nhau. Học cách làm sao để hài hòa trọng tâm giữa cấp trên và đồng nghiệp được gọi là chính trị trong công ty. Tin đồn là sức sống của công ty. Có rất nhiều vấn đề đều từ đây mà ra. Tin đồn là dấu hiệu trước khi giông bão. Ngay cả khi thông tin cụ thể của tin đồn đều không đúng, nhưng mà không có lửa làm sao có khói. Đương nhiên bạn cũng có thể suy đoán nhiều chứng cứ khác nhau. Ví dụ nói, có người nhìn thấy đối thủ và tổng giám đốc của công ty bạn gặp mặt. Một người nói thì không tính làm gì, ít nhất hãy đợi đến khi có 3 người biết chuyện hẵng nói. Nếu bạn vội vàng chuyển lời, người nói với bạn biết bạn tiết lộ ra ngoài, lần sau bạn sẽ không được biết tin tức gì nữa đâu. Tuy nhiên thỉnh thoảng bạn cũng tham gia vào con đường truyền tin, nhưng vẻ mặt chẳng vui vẻ gì của bạn sẽ khiến người ta sau này có loan tin cũng sẽ bỏ qua bạn ngay. Nguyên tắc của người ta chính là bạn có hứng nghe thì được, nhưng đừng để mọi người coi bạn như chiếc loa phát thanh. Đừng để đồng nghiệp coi bạn là tri kỷ mỗi khi gặp khó khăn. Sức mạnh của đồng tiền thường làm con người ta thay đổi suy nghĩ rất nhiều.
đặc biệt là khi có liên quan đến lợi ích cá nhân. Nếu như họ không còn là bạn bè của bạn nữa, lúc đó bạn sẽ phải lo lắng về những bí mật đã từng tiết lộ. Có những ông chủ hy vọng được nghe hết tất cả quan điểm khác nhau về một thông tin, nhưng đa số quản lý không biết điều này. Họ cũng là những người bình thường thôi. Hay còn nói, họ thích nghe những thông tin tốt đẹp mà không muốn nghe những thông tin tồi tệ. Đó chẳng phải là những lời nói ngọt ngào nịnh bợ đấy ư? Hầu hết chỉ khác nhau ở kỹ năng và tâm lý. Quản lý, hôm nay trông ông cứ như thanh niên ấy. Những lời như vậy nịnh bợ rất rõ ràng. Ông chủ không phải là kẻ ngốc. Những lời nói vô lương tâm ấy của bạn, họ cũng đều nghe ra hết. Bạn phải tìm được điều khiến bạn thật sự ngưỡng mộ ở họ, sau đó thừa dịp thể hiện sự ngưỡng mộ ra bên ngoài. Giống như bố mẹ bạn khen ngợi rằng căn phòng của bạn rất sạch sẽ, hay như khi bạn đạt điểm cao ở trường, đều được thầy cô khen ngợi. Nơi làm việc đầy rẫy những vật dụng này, đầy ắp những âm mưu và cạm bẫy. Nếu như có người đối tốt với bạn, thì cũng có người muốn hãm hại bạn. Nếu có người nịnh hót bạn, biểu thị rằng có người muốn lợi dụng bạn. Ở nơi làm việc, những người đó được cho là thân bất do kỷ. Thân bất do kỷ là một thành ngữ chỉ những việc trong cuộc sống, cho dù là của bản thân, nhưng bản thân vẫn không cách nào quyết định được, phải buộc lòng thuận theo ý trời, ý đất, ý người khác. Chính là chỉ những việc ngoài ý muốn của bản thân, không cách nào làm khác được. Bình tĩnh và nhanh chóng đưa ra câu trả lời hài lòng sẽ có thể khiến trực giác của sếp nhận thức rằng bạn là một người triển khai có hiệu quả. Trái lại, thái độ ngập ngừng đè lên trách nhiệm vốn đã nặng nề sẽ khiến sếp không vui. Nếu như bất thình lình chạy vào căn phòng sếp báo cáo một chuyện cỏn con, thậm chí là những sai lầm vụn vặt, sẽ khiến sếp phải đặt ra câu hỏi về năng lực xử lý khủng hoảng của bạn đấy. Lúc này, bạn không nên dùng tông giọng hỗn hển. Hãy bình tĩnh nói ra vấn đề và phải khiến sếp cảm thấy sự việc thật sự không phải không có cách giải quyết, mà nghe như bạn sẽ đứng cùng một chiến tuyến với sếp. Có những công việc đầy khó khăn bạn không thể tự mình hoàn thành được, cũng không biết phải mở miệng thế nào để những đồng nghiệp giỏi nhất trong mảng này cam tâm tình nguyện giúp bạn một tay. Hãy đề cao họ, trót đầy những lời có cánh về họ. Thông thường những người tốt này sẽ không để mất đi danh tiếng của bản thân, nên thường sẽ đáp ứng lời cầu cứu của bạn. Khó có thể tránh không mắc sai lầm, nhưng dám thừa nhận lỗi sai của bản thân là cực kỳ quan trọng. Nhưng không phải vì thế mà bạn phải xin lỗi từng người một, mà quan trọng hơn là đừng để những chỉ trích đều chĩa về phía bạn. Bạn nên tìm cách giảm nhẹ lỗi lầm của mình, phân tán sự chú ý của mọi người sang hướng khác. Thành quả công việc của bạn chẳng may bị người ta thay đổi hay phê bình. Thực ra đó là chuyện đau khổ của người khác. Đừng thể hiện ra mặt tâm trạng bất mãn của bạn. Biểu hiện không nhún nhường, không cao ngạo sẽ khiến bạn trông có vẻ tự tin hơn, càng xứng đáng được người ta tôn trọng hơn. Vẻ đẹp của người phụ nữ vốn là do trời định, căn bản không có gì đáng trách. Thế nhưng trong công việc hàng ngày, chúng ta tới rất nhiều nơi làm việc sẽ thường thấy các đồng nghiệp nữ mỗi ngày đều trang điểm sao cho thật lộng lẫy. Dù phải mặc đồng phục, cũng phải bôi son trát phấn, châu quan bảo khí. Có những nữ đồng nghiệp còn thường xuyên phải lôi gương ra để tô thêm son, dặm lại phấn. Cô ấy cố gắng giữ khuôn mặt trông thật xinh đẹp. Thật ra phần lớn là để làm hài lòng nam giới. Một nữ đồng nghiệp thích tưởng bở như vậy, thực tế là người phụ nữ ham hư vinh nhất, là người phụ nữ tự quan tâm bản thân nhiều nhất. Với những đồng nghiệp nữ như vậy, cần phải giữ khoảng cách an toàn. Châu quan bảo khí miêu tả quần áo và trang sức phụ nữ sang trọng, đẹp đẽ và lấp lánh ánh châu báu.
Dù đó có là gì pha trà, thực tập sinh, hè hay là tổng giám đốc, lúc nào cũng nên nở nụ cười thân thiện sáng ngời với người khác để giành được thiện cảm của tất cả mọi người trong công ty. Các đồng nghiệp trẻ tuổi nhìn thấy bạn sẽ gọi chị cả. Các đồng nghiệp lớn tuổi thì coi bạn như con gái trong nhà mà đối đãi. Như vậy, mối quan hệ cá nhân thân thuộc mới có lợi cho sự phát triển sự nghiệp sau này. Bạn phải biết giữ vững mối quan hệ bạn bè tốt với mỗi đồng nghiệp. Hãy mở rộng quan hệ nhất có thể. Đừng để họ đánh dấu bạn là thuộc về bất kỳ một nhóm người nào. Nếu không, vô tình, nó sẽ thu hẹp lại mạng quan hệ xã hội của bạn. Đối với bạn sẽ chẳng có lợi gì hết. Nếu có thể, hãy kết giao càng nhiều càng tốt, tránh liên quan tới việc chính trị hay những đấu tranh trong công ty. Đừng đâm bị thóc, chọc bị gạo. Khi đó bản thân tự nhiên sẽ nhận được lòng tin và thiện cảm của người khác. Có rất nhiều cách chia sẻ với người khác. Càng nghe nhiều, tiếp nhận nhiều ý kiến của người khác, như vậy bạn mới có thể được mọi người thừa nhận và ủng hộ. Kế hoạch thăng tiến trong công việc sẽ vô cùng thuận lợi. Thân là dân văn phòng, hình tượng vô cùng quan trọng, vì vậy cần trân trọng đồng nghiệp và công việc. Ít nhất bạn cũng nên gọn gàng hào phóng. Nếu như đầu tóc rối mù, quần lót lộ ra ngoài, hút điếu thuốc đi qua đi lại thật sự rất kinh khủng. Các đồng nghiệp khó mà tiếp cận được, chứ đừng nói đến làm việc cùng nhau. Kết quả nhận được có khả năng là từ một người cực đoan dẫn đến người khác cũng cực đoan. Có những anh chàng phả mùi hàm ý tới cực điểm, người sẽ tỏ ra mùi rất thơm. Những cô gái xinh đẹp lúc nào cũng sẽ được những người đàn ông độc thân thiên vị đôi chút, như gửi đến lời mời vào buổi đêm một cách tự nhiên như chuyện thường tình. Đặc biệt, ông chủ cũng sẽ từ đó tham gia vào điểm náo nhiệt, ăn mặc lộng lẫy thật phù hợp trước khi đi. Nhưng hãy nhớ quyết định có thể không an toàn. Đừng đắm chìm vào rượu ngon trong bóng đêm, nếu không sẽ bị người khác điều khiển, lừa đến mất đi bản thân. Tinh tế nhẹ nhàng là cần thiết. Biết an ủi những người bị tổn thương là người phụ nữ có tính cách lương thiện. Nhưng đừng lạm dụng với mọi người, đặc biệt là trước mặt đồng nghiệp chưa lập gia đình hay ông chủ đã ly hôn. Tốt nhất là tránh xa một chút. Nhận nhiệm vụ đi công tác một chuyến với những hoạt động không quá phức tạp. Khi la hét ầm ĩ, đừng quên nhìn thật cẩn thận xem bạn đồng hành của mình là ai, có đáng tin cậy hay bất tiện gì không. Chớ rơi vào cạm bẫy được thiết lập cẩn thận. Nếu không, tốt hơn hết nên từ bỏ. Tránh việc sau khi đi công tác trở về công ty, tin đồn rằng bạn làm việc không đứng đắn đã bay đi khắp nơi rồi. Mỗi ngày ở công ty đều nhận được hoa của bạn trai hoặc bạn bè nào đó không biết tên thật sự là một chuyện rất đáng tự hào, nhưng cũng không thể tự kiêu tự mãn. Thường nói, 3 người đàn bà đủ thành vở tuồng rồi. Vở tuồng này chủ yếu ở các sân khấu đối lập. Bạn cướp lấy ánh hào quang của người con gái khác thì sẽ dẫn tới ghen tị. Bọn họ sẽ kết hợp lại và trong vô tình sẽ đá bạn ra khỏi cửa. Nữ giới là loài theo đuổi lợi ích cá nhân. Chỉ một chút lợi ích nhỏ nhoi cũng sẽ mất bình tĩnh, vứt bỏ vẻ ngoài của mình mà đi gây chiến một phen. Kết quả một là kết thúc hoặc phân chia và biến đổi thành gì đó. Mỗi người tới một bộ phận mới để rèn luyện. Vô duyên vô cớ nở nụ cười hay dễ dàng thân thiết với người khác thì không nói. Công việc cũng sẽ vì cả tin, tự do tiêu pha mà khó tuân thủ các quy tắc. Bạn bật đèn xanh cho người khác chính là tự đem đèn đỏ đến với sự nghiệp của mình. Suốt ngày nhận được đơn xin nghỉ của bạn thì dù bạn lại có lý do đầy đủ đi nữa hay tính cách lãnh đạo có tốt đi nữa, cũng sẽ cau mày và cảm thấy bạn có quá nhiều vấn đề rồi đấy. Trở thành một trong những cô bạn thân của ông chủ, hay công khai hoặc ngấm ngầm trở thành vợ lẽ, dù có thể mang lại lợi nhuận và lợi ích mà người thường không có được, nhưng cái giá phải trả cũng rất lớn.
chịu hủy hoại tâm hồn và thể xác thì thôi không nói, nhưng mọi người ai cũng như mật thám chống lại bạn, khiến bạn đứng một mình cô đơn trên cao kia. Tham gia vào một cuộc nói chuyện cười tiếu lâm của cánh đàn ông trong công ty sẽ cho người ta cảm giác bạn không có tự trọng. Đây là bạn tự tìm dịp nhận rắc rối về mình. Khi đồng nghiệp độc ác, bạn phải nhận biết sự khác biệt ngay lập tức. Người khó kết giao có vô số loại. Có người hay khoác lác, đừng chú ý lắng nghe. Có người lại chẳng bao giờ nói một lời. Đồng nghiệp độc ác lúc nào cũng muốn giẫm đạp bạn, hoặc là đâm một con dao ngay sau lưng bạn. Hắn là người đâm bị thóc chọc bị gạo, là người thêm dầu vào lửa, là người xúi giục chẳng cần lý do, và là đối thủ thâm hiểm. Ông chủ tồi tệ là người chỉ biết quản lý một cách cứng nhắc, chẳng buồn chú ý đến cảm nhận của bạn. Nếu như mục tiêu của bạn là để giữ việc làm, bạn chẳng cần học cách kiêu căng, ngạo mạn. Cần phải nắm được mọi quan hệ của ông chủ. Bạn cần phải chú ý đừng để ông ta đẩy bạn tới vị trí mâu thuẫn qua lại với ông ấy. Nếu ông ta cảm thấy bạn có điều không ổn, những ngày tháng của bạn chắc chắn sẽ khó khăn rồi. Bạn hoàn toàn có thể hiểu rõ những chuyện phát sinh thì đừng đưa ra quyết định ở lại đây lâu dài trong tình trạng này. Nếu không làm gì đó thì những gì có lợi hay những chuyện tốt đẹp sẽ không có phương hướng phát triển đâu. Trên thực tế, tình trạng của bạn không thể thay đổi trừ phi bạn bắt tay vào hành động. Nếu không hành động sẽ chỉ khiến tình trạng của bạn tồi tệ thêm. Bạn nên để điều đó phỉ báng bạn, tấn công luôn cả đồng nghiệp của bạn. Đến lúc đó bạn mới có những phản ứng tích cực hơn. Cứ liên tục phàn nàn mãi sẽ chỉ khiến người ta cảm thấy bạn như là chuyên gia phàn nàn của công ty vậy. Quản lý cũng thật kỳ lạ. Bạn biết tại sao vấn đề không thể giải quyết được không? Nếu như bạn bị lôi vào một cuộc mâu thuẫn trong công việc quá lâu, nếu bạn không cố gắng bảo vệ danh tiếng của bạn, bạn sẽ nhận được cả tá những lời chỉ trích. Nếu đưa bạn đến một nơi tạo ra những phiền phức có thể khôi phục lại mối quan hệ hòa hợp như trong mơ, bạn có thể bắt tay vào hành động đầu tiên như nói: xin lỗi, việc tôi làm có thể đã làm tổn thương đến bạn, hoặc là có lẽ tôi sai rồi. Bạn có thể kết nối với đồng nghiệp thông qua những cuộc tán gẫu, kéo khoảng cách giữa mọi người lại gần nhau hơn. Nhưng có một loại người vừa mới quen biết bạn chưa lâu, bèn mang hết những khó khăn và bất bình của họ ra kể hết với bạn. Loại người này thường gây ấn tượng ngay từ lần đầu tiên, nhưng có thể họ cũng nói hết những điều này với người khác rồi. Trong lòng họ, bạn hoàn toàn chẳng có được giá trị gì hết. Nói chung, người mộ đạo là người hay sinh sự, tất yếu sẽ trở thành người hay sinh sự. Loại người này suốt ngày chỉ thích vắt óc suy nghĩ tìm kiếm bí mật của người khác, phàn nàn người đồng nghiệp này không tốt, hay ông chủ kia làm những việc gì ở bên ngoài. Người nói nhiều có thể sẽ xúi bẫy tình bạn giữa bạn và đồng nghiệp khi bạn và đồng nghiệp thực sự xảy ra chuyện không vui, còn họ lại dửng dưng bình chân như vậy, thậm chí còn vỗ tay ăn mừng. Cũng có khả năng họ sẽ xúi bẫy bạn tranh luận với ông chủ. Họ để bạn đi nói những lời chẳng tốt đẹp gì về ông chủ, rồi còn thêm mắm dặm muối vào những lời đó và truyền đến tai ông chủ. Nếu ông chủ không hiểu rõ, đến lúc đó bạn sẽ ở công ty chẳng được bao lâu.